Chào mừng các bạn đến với kênh Mạnh Hà SolidWorks. Bài hôm nay, gấp hộp chữ nhật hai góc không trên cùng mặt phẳng. Chúng ta bắt đầu. Bước 1. Tạo một sketch 3D. Ấn phím Tab để chuyển tọa độ. Bước 2. Tạo hộp chữ nhật. Chọn tab Webman. Khe hở G1 là 0.5. Chọn lại đường dẫn là điểm này. Sửa lại kích thước của hộp. Hộp 30 x 60 x 1.5 mm. Bước 3. Tạo sheet metal. Tạo một mặt phẳng song song với mặt phẳng này và đi qua điểm này. Tạo sketch trên mặt phẳng này. Chọn tab sheet metal. Direction 1, chọn Up to Vertex. Chọn điểm này. T bằng 1.5. R bằng 1.5. Làm tương tự với phía bên này.
chọn tab Sheet Metal. Direction 1 là up to vertex. Chọn điểm này. Bước số 4. Xử lý mô hình và compile. Tạo sketch trên mặt phẳng này. Convert là vùng này. Chuyển tất cả thành edit. Dùng lệnh offset 0.5. Dùng lệnh extrude cut. Direction 1 chọn tone on. Phần cắt là chọn thép hộp. Làm tương tự với phần còn lại. Tạo sketch trên mặt phẳng này. Dùng lệnh extrude cut. Direction 1 chọn tone on. Phần cắt chọn hộp chữ nhật. Chọn insert, filter, combine. Chạy phẳng và kiểm tra. Vậy là mô hình của chúng ta đã hoàn thành. Bước cuối cùng, lưu file step và mô phỏng cắt. Mở phần mềm Toolkit.
Chọn file step vừa lưu. Open. Mô phỏng cắt. Chọn số lượng là 2 và xếp phôi. Xuất file CNC. Đây là file CNC. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết bài học của mình. Các bạn nhớ cho mình xin một like, comment kết quả của các bạn xuống bên dưới. Và nhớ chia sẻ video này tới mọi người nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.